tức về Dương Dương, Cảnh Bá Nhiên, Lâm Canh Tân, Ngô Lỗi, Vương Hedy. Ngày nay, Ulay, Wang Hedy, Du Kai và những người khác là những người có triển vọng nhất trong thế hệ mới sinh sau năm 1995. Mọi người đều lạc quan rằng họ có thể trở nên nổi tiếng. Nhưng nổi tiếng hay không thực sự là một vấn đề siêu hình. Nhìn vào 95 sinh viên này, một số cư dân mạng mới đây đã thảo luận về sự phát triển hiện tại của các ngôi sao nam được hứa hẹn 10 năm trước, thực sự không được ưu ái khi đó còn chen. Sự nghiệp diễn viên của Xiao ổn định nhất, Trinh Boran, Lâm Canh Tân và Du Xiao bắt đầu sự nghiệp của họ ở cấp độ cao hơn những người còn lại. Họ đều được cả mạng đánh giá cao giống như Ulay và Wang Hedy bây giờ. Thảo luận trực tuyến về nam ngôi sao được cả mạng ưu ái 10 năm trước. 1. Trinh Boran. Trinh Boran thường được cư dân mạng đề cử nhờ khả năng diễn xuất tốt, nguồn lực tốt và được khán giả yêu thích, nhưng anh vẫn chưa thực sự trở thành hit. Trên thực tế, Cảnh Bá Nhiên đã âm thầm tích lũy rất nhiều tác phẩm. Anh là một trong số ít ngôi sao nam có nguồn phim tốt. The Net US đã đạt 1,3 tỷ nhân dân tệ. Anh đã hợp tác với Trương Tử Di, Lưu Thanh Vân, Thang Duy, Ngô Kinh và những tên tuổi lớn khác. Ngoài ra, bạn diễn của Trinh Boran về cơ bản đều là những nữ diễn viên được yêu thích nhất hiện nay. Trong Love and Thousand Years, anh đóng cặp với Trâm Xuông, người vẫn đang là ngôi sao hàng đầu vào thời điểm đó trong bộ phim A Smile is Alluring. Anh đóng cặp với Yang In. Trong The Road Back, anh đóng cặp với Tan So Mia, The Record of Nanyanzai, với Liu Yifei, The Female Psychologist, với Yang Ji, và bộ phim truyền hình Gentleman League. Nhưng việc anh ấy có nổi tiếng hay không thực sự là một vấn đề siêu hình. Một số cư dân mạng phân tích rằng nguồn lực của Trinh Boran đã bị hạ cấp sau khi rời Warner Brothers vào năm 2016, và nguồn phim của anh ấy cũng bị giảm sút. Và Gentleman League đều hứa hẹn sẽ trở nên nổi tiếng nhưng lại bị tồn đọng vì nhiều lý do. Mặc dù cuộc thảo luận về The Return vào năm 2023 khá tốt, nhưng thật đáng tiếc khi Trinh Boran vẫn thất bại. Trở thành một hit lớn, cư dân mạng bàn tán về nam diễn viên được cả Internet yêu ái 10 năm trước. 2. Chen Xiao. Nhiều cư dân mạng cũng đề cử Chen Xiao. 10 năm trước, Chen Xiao đang trên đà thăng tiến trong sự nghiệp. Năm 2013, Chen Xiao lần đầu đóng vai Lin Pingchu trong bộ phim cổ trang The Swordsman của Yêu Trâm, sau đó đóng chung với Triệu Lệ Dĩnh trong Legend of Lu Chen, cả hai đều trở nên nổi tiếng. Kể từ đó Chen Xiao đã trở thành một vị thần cổ trang không thể thay thế trong lòng nhiều cư dân mạng. Chen Xiao không muốn đi theo con đường đại chúng. Sau khi chia tay Yêu Trâm, Chen Xiao tham gia các bộ phim truyền hình với nhiều chủ đề khác nhau để mở rộng sự nghiệp diễn xuất. Năm 2022, anh quay trở lại phim truyền hình cổ trang và đóng chung với Lưu Diệc Phi trong Mengholu. Và một lần nữa trở nên nổi tiếng. Năm 2023, Chen Xiao cũng có một bộ phim mang tên The Legend of Yun Xiang với Mao Zedong, nhưng nó không nổi tiếng bằng. Chen Xiao hiếm khi nhận được các tìm kiếm tiếp thị phổ biến. Anh ấy giữ thái độ khiêm tốn và không hành động như một con quái vật. Anh ấy chỉ làm việc âm thầm và nghiêm túc trong việc quay phim. Với khán giả luôn tốt, anh ấy là một trong những diễn viên nổi tiếng nhất trong quá khứ và có sự nghiệp diễn viên ổn định nhất. Cư dân mạng bàn tán về nam diễn viên thứ 3, được cả Internet yêu ái 10 năm trước, Lâm Canh Tân. Lúc đó biên tập viên cũng rất lạc quan về Lâm Canh Tân. Lâm Canh Tân vốn là một diễn viên của Tangren Film and Television. Tác phẩm đầu tiên của anh là trong bộ phim truyền hình ăn khách Step by Step. Vì ngoại hình đẹp trai nên hồi đó Lâm Canh Tân cũng nổi tiếng không kém gì U Chi Long. Sau đó, Lâm Canh Tân tham gia Swensen Suit, Chases of the Sky, do nhà đường sản xuất và phát sóng. Bộ phim có sự tham gia của Hu Ke, Liu Sisi và Tang Yan và cũng là một bộ phim truyền hình ăn khách vào thời điểm đó. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân rời Tangren sau đó. Có rất ít tác phẩm được phát sóng trong 5 năm tới và danh tiếng diễn xuất của anh cũng giảm sút. Phải đến năm 2017, Lâm Canh Tân hợp tác với The Legend of Chu Cheo,
của Triệu Lệ Dĩnh mới đạt được kết quả tốt. Trong thời kỳ ăn khách này, số lượt xem trực tuyến đã vượt quá 45,9 tỷ. The Legend of Choiseul đã khẳng định vị thế nữ hoàng xếp hạng của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng phần thưởng dành cho nam diễn viên Lâm Canh Tân không lớn và nguồn lực của Lâm Canh Tân cũng không được cải thiện trong tương lai. Trên thực tế, nhiều người lạc quan rằng Lâm Canh Tân sẽ trở nên nổi tiếng, nhưng sự phát triển của anh ấy hơi trì trệ. Anh ấy có những kiệt tác và những bộ phim truyền hình đình đám nhưng vẫn không tiếp tục tiến bộ. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân vẫn lặng lẽ nhận được rất nhiều nguồn lực tốt. Năm 2022, anh đóng vai chính trong bộ phim Come Director của Tan So-myê được phát sóng tốt. Năm nay, anh cũng đóng vai chính trong bộ phim truyền hình cổ trang S, Du hành cùng Phượng Hoàng của Tenon với sự tham gia của Chao. Nói dối, một lần nữa làm dấy lên cuộc thảo luận. Cư dân mạng bàn tán về nam diễn viên được cả Internet yêu ái 10 năm trước 4, Hoàng Xuân. Danh tiếng và sự yêu thích của Hoàng Xuân với khán giả luôn rất tốt, nhưng nhiều cư dân mạng cảm thấy thật đáng tiếc cho anh, bởi ban đầu mọi người đều nghĩ rằng anh sẽ đi theo con đường phim chất lượng cao và trở thành một diễn viên có năng lực, nhưng sau khi chuyển đổi đối với màn ảnh nhỏ, anh đã đóng một số vai. Tỷ suất người xem của cả hai bộ phim đều rất thấp. Xuất phát điểm của Hoàng Xuân thực sự rất cao. Tính tình điềm tĩnh và nghệ thuật của Hoàng Xuân khiến anh bị các đạo diễn điện ảnh lớn thu hút. Những ngày đầu, Hoàng Xuân đóng vai phụ trong các bộ phim nổi tiếng như Masha và The Founding of a Party, sau đó anh đóng vai chính trong Feng Xiaogang. Tuổi thanh xuân, truyền thuyết về yêu mèo của Chen Kai. Đây là tài nguyên mà các ngôi sao nam khác đơn giản là không dám nghĩ tới. Năm 2015, anh ghi dấu ấn khi hợp tác với Tôn Lệ trong phim cổ trang Mị Nguyệt Huyền Thoại của nữ bác sĩ và với Yang In trong Kỷ Nguyên Doanh Nhân. Những lần hợp tác này đều có sự tham gia của các nữ diễn viên nổi tiếng, nhưng không những không thêm điểm cho Hoàng Xuân mà còn hủy hoại danh tiếng tốt của anh. Tuy nhiên, Hoàng Xuân có năng lực diễn xuất và anh vẫn tái xuất vào năm 2021 với bộ phim truyền hình được đánh giá cao, Núi và Biển. Tuy nhiên, nhiều người ban đầu lạc quan rằng Hoàng Xuân có thể phát triển tốt hơn nên bị cho là hơi đáng tiếc. Internet bàn tán về 5 sao nam được cả Internet yêu ái 10 năm trước. Đậu Hiểu, xuất phát điểm của Du Xiao cũng khá cao. Bộ phim đầu tay của Du Xiao là The Hotongchi của đạo diễn Chang Yimou. Anh ấy và Chu Đông Vũ xuất hiện lần đầu trong cùng một bộ phim, nhưng hiện tại Chu Đông Vũ đã là nữ diễn viên chính xuất sắc nhất của Kim Mã, trong khi sự phát triển của Du Xiao vẫn còn hơi ảm đạm. Anh lần lượt tham gia nhiều bộ phim nhưng không có bộ phim nào trở nên nổi tiếng. Về phim truyền hình, bộ phim truyền hình đầu tiên của Du Xiao là Yan Sun, nam chính thứ hai trong The Legend of Choiseul. Nổi tiếng, bộ phim còn thu hút Du Xiao và Li Chin. Các vai phụ nam nữ cũng rất nhiều, nhân vật cũng khá nổi tiếng. Trên thực tế, Du Xiao có một số bộ phim truyền hình được phát sóng tốt, chẳng hạn như Yan Luân Tai với Tang Nhan và bộ phim truyền hình Trung Hoa Dân Quốc Good Time, Good Scene Know How to Know với Chen Zerling, cả hai đều trở thành hit. Vị CEO độc đoán do Du Xiao, Olot và General thủ vai đều rất hay, nhưng chủ đề trong những bộ phim này đều là về nữ chính và thảo luận về Du Xiao rất ít. Thảo luận trực tuyến về nam diễn viên được cả mạng yêu ái 10 năm trước 6, Luhan. Luhan cũng được cư dân mạng đề cử. Luhan đã rời ESO và trở về Trung Quốc để theo đuổi sự nghiệp vào thời điểm đó. Độ nổi tiếng của anh ấy rất cao, và với sự phù hộ của Running Man, phiên bản Trung Quốc, Luhan đã được xếp vào hàng đỉnh cao thế hệ đầu tiên, cùng với Chris Wu, Lee Yifeng và những người khác bây giờ không nổi tiếng như Xiao Chan và Wang Yibo. Tuy nhiên, Luhan có chút đặc biệt, những người khác rất muốn đứng đầu, nhưng Luhan lại không muốn đi theo hàng đầu. Khi sự nghiệp đang trên đà phát triển, độ nổi tiếng đang ở đỉnh cao, Luhan đã tiết lộ mối quan hệ của mình với Quan Hiểu Đồng trên Weibo. Hai người đã yêu nhau được nhiều năm, mãi đến gần đây, Luhan mới nằm trong danh sách hot tìm kiếm vì đi cùng Quan Hiểu Đồng đi làm. Trên thực tế, việc công khai mối quan hệ vẫn có ảnh hưởng tới Luhan.
Ngoài ra, anh không có năng khiếu diễn xuất và tương đối theo đạo Phật. Sau Crossfire và Dune vào năm 2020, anh sẽ không có phim truyền hình mới. Với số lượng lớn những người mới đến, địa vị người nổi tiếng của Luhan hiện có chút khó xử. Tuy nhiên, một trong những người nổi tiếng thế hệ đầu tiên đã lần lượt rời bỏ. Ban đầu, mối quan hệ ổn định của Luhan với Quan Seo Thông đã khiến anh trở nên nổi tiếng trong lòng công chúng. Nhưng sau đó thương hiệu thời thượng của Luhan đã gây ra tranh cãi. Sau khi Luhan phản ứng với cư dân mạng trên IG, cuộc tranh cãi càng mở rộng và anh bị cư dân mạng chỉ trích. Internet bàn tán về nam diễn viên số 7 được cả Internet yêu ái 10 năm trước, Changiz Khan. Changiz Khan sinh năm 1992 cũng là diễn viên nhí được nhiều người biết đến sau khi hợp tác với Dương Tử trong Gia đình có con. Còn Dương Tử hiện đã trở thành một nữ diễn viên nổi tiếng được đánh giá cao vì khả năng diễn xuất. Mặt khác, Changiz Khan có vẻ sa sút trong những năm gần đây. Cô liên tiếp góp mặt trong nhiều bộ phim dở tệ như The Legend of Chong E và The Dear and the Children. Nữ diễn viên ban đầu được đánh giá cao nhờ khả năng diễn xuất kém cỏi. Changiz Khan chưa bao giờ đi theo con đường giao thông, và ngoại hình của anh ấy không cho phép anh ấy đi theo con đường giao thông. Lẽ ra anh ấy có thể dựa vào cái mác, quyền lực, để ổn định hoạt động trong làng giải trí. Nhưng sau khi bê bối gian lận nổ ra, hình ảnh của anh ấy đã không còn nữa. Khi còn là một ngôi sao nhí thuần khiết đã bị tan vỡ một chỗ nên độ nổi tiếng của anh với khán giả hiện nay rất kém. Vốn dĩ anh ấy có thể là diễn viên chính, nhưng những năm gần đây tác phẩm của Changiz Khan ngày càng ít đi. Về cơ bản anh ấy chỉ đóng vai phụ trong một số bộ phim truyền hình nghiêm túc. Cư dân mạng bàn tán về nam diễn viên 8 được cả mạng yêu ái cách đây 10 năm. Giang Cẩm Phúc cũng có xuất phát điểm rất cao khi ra mắt. Ban đầu anh cũng là một nghệ sĩ trong điện ảnh và truyền hình nhà đường. Tác phẩm đầu tiên của anh là vai nam chính trong Suen Suốt, Chases of the Sky. Để hỗ trợ Chiang Jin-fu và Guli Naza, nhà đường đã tuyển dụng Hu Cơ và Liu Cixi, người đã là những người nổi tiếng hàng đầu vào thời điểm đó. Tang Yan đến với tư cách là diễn viên phụ, và Chiang Jin-fu, trong vai nam chính, có không ít vai diễn hơn Hồ Ca. Sau đó, Chiang Jin-fu đóng vai chính trong bộ phim tự làm, Chin Si Min Hye, và The Legend of Chin Kyu Fox của nhà đường. Chỉ cần có nguồn lực riêng của nhà đường, Chiang Jin-fu hầu như sẽ luôn là nam chính trong Cơ Quân Thao. Được hoàn thành vào năm 2014, Dương cũng đã giúp đỡ Chiang Jin-fu. Bạn đã từng được sánh đôi chưa? Mặc dù nguồn lực cho màn ra mắt của anh ấy rất tốt, nhưng Chiang Jin-fu dường như không có hy vọng trở nên nổi tiếng. Anh ấy đã đóng nhiều bộ phim truyền hình cổ trang, nhưng không bộ phim nào trở nên nổi tiếng và kỹ năng diễn xuất của anh ấy cũng không bằng. Năm 2018, Chiang Jin-fu bị bạn gái người Nhật khi đó là Yuka Nakara buộc tội bạo hành gia đình và bị bắt vì nghi ngờ hành hung. Chiang Jin-fu cũng thừa nhận mình đã thực hiện hành vi đó và cuối cùng hai bên đã hòa giải. Nhưng vào năm 2019, Chiang Jin-fu đã bị bạn gái lúc bấy giờ là Julieta đến từ Uruguay buộc tội bạo hành gia đình. Sau đó, Chiang Jin-fu về cơ bản không còn được sử dụng nữa. Internet bàn tán về nam diễn viên 9 được cả Internet yêu ái 10 năm trước, Mathieu. Tuy tài nguyên của Mathieu không bằng các sao nam nói trên nhưng độ nổi tiếng ban đầu của anh với khán giả thực sự rất tốt. Nhiều người khen ngợi vẻ ngoài điển trai của anh là Phang Lan Seng trong The Legend of Ancient Sword. Vào thời điểm đó, bộ phim này tất cả các thành viên đều đẹp trai và xinh đẹp. Nhưng Mathieu thì không thể so sánh được. CP mà anh ấy thành lập cùng với Chung Suong rất nổi tiếng vào thời điểm đó. Chỉ là Mathieu chưa bao giờ có một kiệt tác thực sự nổi tiếng. Hầu như tất cả các bộ phim truyền hình nam chính đều sụp đổ. Những lần hợp tác trước đây của anh ấy với Chung Suong đều rất tệ. Điểm đo bần của Beauty Private Kitchen chỉ là 3,8 và rating cũng rất thấp. Quá cao nên bị cắt làm đôi khi phát sóng. The Good Time, hợp tác với Chung Suong, cũng là một bộ phim dở tệ kinh điển. Điểm đo bần cũng chỉ thấp 3,7. Và ngay cả khi bộ phim Mimogli Boy hợp tác với Dương Tử, danh tiếng cũng không mấy tốt đẹp. Nếu nữ chính không phải là Dương Tử, cô chắc chắn sẽ bị mắng, thậm chí còn tệ hơn.
Bởi cư dân mạng, Dương Dương hồi đó không được ưu ái đặc biệt sao? Các nguồn tài nguyên thực sự tuyệt vời. Những người được đề cử nói trên đều là sao nam được kỳ vọng thăng chức từ 10 năm trước. Trong đó có người thầm lặng bối rối, có người im lặng quay phim, còn một số cư dân mạng bàn tán về Dương Dương. Dương Dương sinh năm 1991. Anh xuất hiện lần đầu trong bộ phim truyền hình cổ trang Hồng Lâu Mộng vào năm 2010. Anh thực chất là một diễn viên cùng thời với trên. Nhiều cư dân mạng còn cho rằng Dương Dương hồi đó không được ưu ái đặc biệt, chủ yếu là do tài nguyên quá áp đảo. Dương Dương lần đầu ký hợp đồng với Rongsinda Film and Television, nhưng anh ấy không nổi tiếng lắm trong công ty. Khi đó, Dương Dương đóng vai nam phụ hạng 2 và hạng 3 trong nhiều bộ phim truyền hình có nguồn lực tốt hơn. Của Trương Hàn trong Tứ Đại Danh Nhân, trong Tomb Raider, Lý Dịch Phong đóng 2 vai nam chính, nhiều vai khác đều là vai nhỏ nên lúc đó không nhiều người lạc quan rằng Dương Dương sẽ thành công lớn. Phải đến khi chuyển công ty, nguồn lực của Dương Dương mới tăng lên. Năm 2016, anh trở thành ngôi sao hàng đầu với A Little Smile, và những năm gần đây, Let's Child the World và You Are My Glory cũng được yêu thích. Kịch